Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Vũ Hạo đang ngồi tu luyện trên vạn tái băng hàn ngọc thủy sàng thì bất ngờ xảy ra sự cố nguy hiểm đến tính mạng. Trước những động tĩnh mà hắn gây ra, Thái Thản và Ngưu Thiên đã phải truyền lệnh cho toàn bộ đệ tử trong tông đi sơ tán. Thì ra, khi hắn đang tận hưởng sự thoải mái do bảo vật này mang lại, thì căn nguyên phong ấn tuyết đế bị dẫn động, khi năng lượng sản sinh đến cực hạn sẽ sinh ra chất biến. Lúc này đây, cực hạn chi băng đã chuyển hóa thành cực hạn chi hỏa, tuyết đan vốn bình thường lại giống như một trái bom hẹn giờ cực lớn, có thể nổ bất cứ lúc nào. Lúc này, Phương Đông đang ở chỗ đám đệ tử được gọi đi sơ tán, nhưng nguồn năng lượng bạo nộ kia khiến toàn bộ mọi người không thể cử động. Hắn không ngừng hướng ánh mắt về phía đỉnh Thiên Phong Hoắc Vũ Hạo đang ở, thật sự bất lực khi không biết đã xảy ra chuyện gì, mà tuyết đế từ khắc này đã hoàn toàn cuồng hóa. Tuy vậy, dù là nàng, băng đế hay con tằm đã sống trăm vạn năm kia cũng không có cách nào cứu vãn tình hình này. Hoắc Vũ Hạo thấy trong thức hải của mình không khí bỗng trầm xuống thì tìm mọi cách kéo lại tinh thần cho mọi người. Hắn đề xuất sẽ hợp lực của hắn và mọi người lại để áp chế tuyết đế. Thế nhưng, Y Lai Khắc Tư lại nói rằng chuyện chúng ta có thể làm bây giờ là chờ Diêm Vương đến đó mà thôi. Bản thân Y cũng sống quá lâu rồi, nên đối với chuyện này cũng không nuối tiếc. Nghe vậy, Thiên Mộng Băng Tầm quyết định sẽ thiêu đốt toàn bộ linh thức và tinh thần bản nguyên của nó. Xem xét một lát, rốt cuộc thì Y Lai Khắc Tư cũng nghĩ cách này sẽ có một tia hy vọng. Bởi thế, con tằm này nói mấy lời xến xẩm cuối cùng với băng đế, vì sau khi làm điều này, nó có thể biến mất vĩnh viễn, mà băng đế bình thường đối với tên gia hỏa này rất lạnh lùng, giờ đây cũng nước mắt lưng tròng, hứa sẽ không đối xử tệ với hắn nữa. Ngay cả Y lão cũng bị một màn này làm cho cảm động. Ông nói rằng từ nay trở đi sẽ không coi Thiên Mộng là một con sâu béo ú nữa, mà chính thức coi nó như một vị bằng hữu của mình. Ngay sau đó, Y quyết định thi triển bí thuật cấp thần, dù kết quả có ra sao thì hôm nay cũng đáng để Y vật lộn một lần. Khoảnh khắc này đây, sức mạnh của Hoắc Vũ Hạo cùng 4 linh thể hợp lại thành một thể, dung hợp ra một luồng năng lượng khủng bố, cực kỳ cuồng dã. Thái Thản và Ngưu Thiên cũng đã đến nơi, nhìn tình cảnh này, hai người khó có thể hình dung chuyện gì đang xảy ra, mà chỉ đoán rằng tiểu tử này bị tẩu hỏa nhập ma. Trong thức hải đang thi pháp thì cảm nhận được bên ngoài có người đến, nên Y Lai Khắc Tư đã yêu cầu họ trợ giúp. Rõ ràng, Hạo Thiên chính khí của Thái Thản Ngưu Thiên đã giúp tăng khả năng thành công của quá trình này. Ngay khi hai luồng sáng từ thần thức chi hỏa trong mắt Y Lai Khắc Tư bay ra và rơi xuống tuyết đan, thì năng lượng bạo động đã giảm đi vài phần. Mọi người cùng nhau dẫn tuyết đan ra ngoài, sau đó phong ấn nó. Thời khắc này đây, 6 luồng sức mạnh cường đại như cơn lốc xoay quanh tuyết đan, năng lượng cực lớn bức xạ trên bầu trời Hạo Thiên Bảo. Trong cái lạnh giá và khốc liệt cực điểm, tuyết đế dung nhập vào trong tuyết đan, sau đó dần hình thành hình dạng của một phôi thai. Mọi người thở phào nhẹ nhõm vì rốt cuộc đã thành công. Nhưng Y Lai Khắc Tư lại thở dài một cái rồi lên tiếng. Đến lúc này thì lại có chút không nỡ. Không ngờ rằng lão phu cũng có lúc do dự như thế này. Lời vừa dứt, linh thể của ông cũng dần tan biến. Trước khi hoàn toàn rời khỏi thế giới này, Y cũng không quên cảm ơn Thái Thản và Ngưu Thiên. Về sự tồn tại của bản thân thì ông không muốn giải thích gì thêm, vì ông biết được hai người này hiểu rõ khái niệm thần cấp hơn ai hết. Ông cũng nói về ưu điểm của Hoắc Vũ Hạo và kêu cả hai không nên làm khó thằng bé nữa. Nếu có thể, hãy chỉ điểm cho cậu nhóc này cách để hồi sinh ông theo góc nhìn của họ rồi biến mất. Hoắc Vũ Hạo sau quá trình này thì cũng ngất đi. Lúc này, bên trong thức hải của mình, hắn không ngừng gọi tên Y lão. Phần lớn tinh thần chi hải đều đã cạn khô, hắn loáng thoáng chỉ cảm nhận được khí tức của hai hồn thú và phôi thai tuyết đế. Bất ngờ, hư ảnh Y Lai Khắc Tư hiện ra trước mắt, khiến Vũ Hạo mừng rỡ, nhưng thanh âm của ông cất lên lại khiến hắn òa khóc. Vũ Hạo, lúc ngươi nghe thấy những lời này thì ta đã không còn ở đây nữa rồi, đừng đau buồn quá. Chúng ta đã thành công tạo ra một sinh mệnh có 102 trên thế giới này, nó có thể thay thế hồn hoàn nhưng không phải hồn hoàn. Ta đặt tên cho nó là hồn linh, tuyết đế hồn linh này coi như món quà cuối ta tặng ngươi, mọi thứ ta cũng đều dạy ngươi hết rồi, một phần thần thức của ta sẽ đồng hóa và biến thành vũ hồn thứ 3 của con. Sau khi ta đi, Thiên Mộng và băng đế cũng sẽ ngủ say một thời gian, ngươi phải tự dựa vào chính mình rồi, làm một cường giả phải kiên cường, có lẽ ở một thế giới khác vẫn còn những mảnh thần thức của ta, nếu muốn gặp lại, ngươi hãy cố gắng nỗ lực thật nhiều nhé. Lời vừa dứt thì Y Lai Khắc Tư cũng hoàn toàn biến mất. Khi Hoắc Vũ Hạo tỉnh dậy vẫn đau buồn khôn xiết, Phương Đông đến ở bên và an ủi hắn rất nhiều. Đối với chuyện này, Vũ Hạo tạm thời chỉ có thể giải thích cho Vương Đông là mình vừa mất đi một người rất quan trọng mà thôi. Đến đây thì cũng hết tập 60 Đấu La Đại Lục 2. Liệu rằng diễn biến tập tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.